Chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn là cách tạo chân IC âm thanh cho iPhone 7 Plus nha các bạn. Mình đã chuẩn bị IC rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành tạo chân nha các bạn. Mình cần chuẩn bị vỉ để tạo chân nha các bạn.
Sau khi tạo chân xong IC thì bây giờ mình sẽ tiến hành đóng luôn IC vào nha các bạn. Rồi, như vậy là mình đã hoàn thành quá trình tạo chân và đóng IC cho audio cho iPhone 7 Plus rồi nha các bạn. Chào tất cả các bạn nhé, hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.